vẫn còn đứng vững và trở thành một biểu tượng của nước Nga. Người ta sẽ chế vô đây một loại nước đặc biệt. Có những cái ga tàu nó sâu tới 60-70 mét so với lòng đất, có khả năng chống được cả bom nguyên tử. Những hành khách cuối cùng bị kẹt lại trong những ga tàu và chúng ta sẽ gặp những kẻ sát nhân hay những con quái vật ở trong những cái đường hầm đi ra để cắn mình. Hôm nay Khoai đang ở thủ đô Moscow của Nga và chúng ta sẽ có một chuyến du lịch thiệt là thú vị, gặp nhiều người bạn mới và gặp nhiều tình huống khó đỡ nữa. Và bên cạnh tìm hiểu về văn hóa du lịch của nước Nga thì không thể nào thiếu mấy món ăn đặc sắc bên này được. Điều đặc biệt nhất là ở cuối clip này có nguyên một cái quán ăn 18 cộng nha. Nhắc lại là 18 cộng, mà ai dưới 18 đừng coi nha. Giờ thì mời bà con cô bác mình ngồi đây với Khoai, mình cùng nhau đi du lịch nước Nga nha. Mà clip này dài tiếng mấy lận, Khoai ngồi dựng lâu thiệt lâu mới xong. Mọi người nhớ coi tới cuối clip nha. Chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Và Khoai đang ở một đất nước rất đặc biệt, đó chính là thủ đô Moscow của Nga. Sau lưng Khoai mọi người sẽ thấy một màu xanh mướt, tại vì Nga đang... Khoai không biết có nên gọi là mùa xuân hay mùa hè nữa, tại vì bây giờ là tháng 5 chuẩn bị qua tháng 6, ở Việt Nam mình là mùa hè rồi. Nhưng mà ở Nga thì Khoai cảm giác giống như là mới bắt đầu mùa xuân vậy á. Cây cỏ bắt đầu đâm lá non nè, rồi mấy cái bông hoa dưới đất nhiều lắm. Nên là không khí rất dễ chịu. Nhưng gọi là dễ chịu cũng không đúng, mọi người sẽ nhìn thấy Khoai mặc nè. Ở trong đây có 2 cái heat tech, một lớp áo khoác jean với là một cái áo khoác ngoài nữa là 4 lớp áo mà Khoai vẫn cảm thấy lạnh. Nhiệt độ bây giờ là khoảng tầm 4-5 độ C vào lúc mà trưa, còn buổi tối có thể xuống tới 1-2 độ C luôn. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi qua cái bến tàu điện đằng kia để mà mua vé tàu và đi khám phá nước Nga ngày hôm nay, khám phá thủ đô của nước Nga ngày hôm nay nha. Giờ chúng ta sẽ đi bộ qua bên kia. Hệ thống tàu điện ngầm với lại tàu điện trên cao của thủ đô Moscow của Nga rất là xịn luôn, phủ rộng khắp, với lại kết hợp với xe buýt nữa, cho nên là qua bên đây mọi người sẽ không có cần phải đi phương tiện cá nhân hay taxi nhiều. Wow. Đây là mấy anh giao hàng ở bên Nga. Dọc đường mọi người sẽ thấy có mấy chiếc xe này người ta cũng cho mình thuê để mình có thể tự chạy xung quanh thành phố. Giờ thì Khoai sẽ đứng ở đây để chuẩn bị đi qua đường. Phía bên đó là cái bến ga tàu điện. Đợt này Khoai ở cũng không có gần trung tâm lắm, nhưng mà cái chỗ Khoai ở thì nó lại ngay cái ga tàu, cho nên là đi lại cũng dễ dàng. Hệ thống tàu điện ở Nga thì Khoai thấy nó rất là rộng khắp và nhanh đó, nên là không có nhất thiết là mình phải ở gần trung tâm, mình ở xa chút mà mướn được cái phòng bự bự rộng rộng để mà mình ở thoải mái hơn. Xong cần gì thì mình cứ đi tàu đi vô trung tâm thôi. Có một cái điều đặc biệt nữa là người Nga người ta không có đi đúng cái vạch đâu mọi người, người ta đi xéo qua bên kia luôn. Cửa mà đi vô trong những cái trạm tàu điện ở bên Nga rất là cứng nha, nó cứng lắm, mình phải đẩy. Và nó là cửa 2 lớp, một lớp bên này vô trong đây một lớp nữa để cho chắn gió lạnh. Rồi mình phải đi qua trạm kiểm soát nữa mọi người. Vì lý do an ninh cho nên là mọi người sẽ nhìn thấy ở bên Nga người ta kiểm soát mấy cái chỗ đi ra vô mấy chỗ đông người này chặt chẽ lắm. Đi qua cái cổng quét nè, xong rồi hành lý mình cũng phải đi qua một cái máy quét luôn. Sau khi vô cổng rồi thì mình sẽ đến cái quầy dịch vụ, mình mua cái vé 3 ngày nha mọi người. 3 days. Yes. Mình có thể mua vé này bằng tiền mặt hay là bằng thẻ cũng được. Thẻ này là thẻ ngân hàng ở bên Nga, thì Khoai mượn của một đứa em ở Nga. Qua Nga chơi đâu đó cỡ 10 ngày thì Khoai thấy bên này á, mấy cái anh chị làm dịch vụ công nè, mấy cô dì chú bác ở bên đây nhiệt tình hiếu khách mà giúp đỡ khách du lịch dữ lắm luôn. Spasibo. Rồi, giờ chúng ta đã có cái vé đi tàu 3 ngày, mình có thể đi thoải mái hệ thống tàu điện xe buýt ở đây. Và nó sẽ có hiệu lực bắt đầu từ cái ngày giờ mình mua cho tới 24 giờ ngày hôm sau là tính một ngày. Tất nhiên là chúng ta có thể mua tự động cái vé này bằng cái máy bên kia, nhưng mà cái ga tàu của mình á thì ít người quá, cái máy đó nó đang không hoạt động. Ở trong những nơi công cộng á mọi người, ở thủ đô của Nga người ta có một quy định là mình đi vô tới những nơi công cộng về mình được quyền quay phim, nhưng mà chỉ được quay bằng điện thoại, không được xài máy quay phim hoặc là những cái thiết bị ghi hình mà chuyên nghiệp.
Người ta cũng có vẽ những cái vạch như vậy để mà mình có thể đứng đúng khi mà đi lên tàu. Cái tàu điện này là cái tàu điện lộ thiên ở trên mặt đất. Còn đa phần tàu điện ở Nga nó sẽ nằm sâu ở phía dưới mặt đất. Không chỉ là sâu bình thường 10 mấy 20 mét giống như những thành phố khác, mà nó có những cái đường tàu sâu tới 70-80 mét. Cái gì vậy bà nội? Phải nhấn nút lên nó mới mở cửa. Qua đây đi ha. Rồi ngồi luôn đi. Đây là một cái tuyến tàu điện vành đai của thủ đô Moscow và nó được khai trương vào năm 2016, là chưa tới 10 năm, dài 54 cây số. Và cái tuyến này giống là cái tuyến gom khách vậy, tại vì cái sơ đồ tàu điện ở Nga nó như một cái mạng lưới và nhiều trục tàu, nhiều cái đường tàu hướng tâm, và cái tuyến này nó chạy một cái vòng tròn, nó gom những cái khách từ những cái đường tàu hướng tâm đó để thuận tiện đi lại hơn. Thiết kế tới 110 cây số lận, nhưng mà chạy thường là 70-80 cây số giờ thôi. Và tàu điện á, thì thường mọi người sẽ thấy có một cái chỗ riêng dành cho xe đạp như vậy nè, cũng tiện để cho mọi người đi lại trong thành phố lắm. Giờ thì mời quý hành khách mình nhìn ra cửa sổ. Chúng ta đang đi qua một trung tâm tài chính của thủ đô Moscow. Toàn là những tòa nhà cao tầng, phủ kính hết trơn luôn, quá hiện đại. Thủ đô Moscow của Nga thì người ta quy hoạch riêng một cái khu trung tâm tài chính, nó cách xa trung tâm hiện tại. Tại vì cái khu trung tâm á, thì toàn là những tòa nhà cổ kính, những công trình cổ, những cái quy hoạch cần được bảo tồn. Cho nên nó là xây một trung tâm tài chính thì sẽ xây ở một cái khu khác để nó không bị phá vỡ cảnh quan. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau xuống cái đường tàu vành đai này. Mình sẽ chuyển qua cái ga phía dưới để đi tới cái đường tàu hướng tâm, thẳng vô trung tâm. Khi mà mình rời khỏi ga tàu ở bên Nga thì mình không cần quẹt thẻ lại nữa mọi người. Mình chỉ cần đi qua thôi, cửa sẽ tự động mở cho mình. Giờ thì Khoai sẽ bắt đầu chuyển tàu để mà đi từ tàu trên cao đi xuống ngầm. Vì sao ở bên Nga chúng ta không cần quẹt thẻ khi mà đi ra khỏi ga tàu giống như những nơi khác? Vì đơn giản ở đây người ta sẽ tính tiền theo lượt đi. Mọi người có thể đi xa, đi gần hay gì đó thì cũng tính một giá một duy nhất. Như mình đi bên Thái là đi những cái trạm, những cái chuyến gần á, thì tiền rẻ hơn, đi xa thì mắc hơn. Còn đây là tôi không biết sao hết. Miễn anh đi vô trong ga tàu là anh được tính là một lần đi là giá bao nhiêu đó. Nên là đó là lý do mà Khoai mới nói là mọi người nên mua vé. Nếu mà đi nhiều á thì nên mua vé ngày. Vé một ngày cũng chưa có rẻ đâu. Nên mua cái vé mà 3 ngày hoặc là một tuần thì tính ra một lần đi tàu điện của mình rất là rẻ. Vé này có thể đi được cả xe buýt nữa. Và ở đây cũng có một cái hạng vé đặc biệt nữa là vé có hiệu lực trong vòng 90 phút. Thì mọi người nếu mà đi đâu đó mà chuyển 2-3 tàu mà trong vòng tiếng rưỡi đổ lại thì có thể lại cái quầy dịch vụ hồi nãy của mấy cô á, mình nói là cho con vé 90 phút. Mấy cô ở đây thì thường sẽ không nói được tiếng Anh đâu, nhưng mà mình có thể dùng ngôn ngữ hình thể hoặc là mình dùng cái điện thoại bật cái máy tính lên, mình để số 90 mình giơ lên thì mấy cô cũng sẽ hiểu. Và kia chính là ga tàu điện ngầm. Những cái ga tàu điện ngầm ở bên Nga được xây dựng rất là lâu rồi, nên là mọi người sẽ nhìn thấy nó có cái sự cổ kính. Còn cái ga mà vành đai hồi nãy mình đi á, là ga cái đường tàu mới xây gần đây nên nhìn nó hiện đại. Dễ thương á, bên Nga có mấy cái chỗ mà bán đồ thú bông nằm giữa giữa này. Mấy cái đồ lưu niệm, đồ mấy cái quầy nhỏ nhỏ. Hello. Tụi nó làm biến luôn á, nhìn bồ câu mà tôi tưởng mấy con gà không à, nó đi bộ không à. Bay đi mấy em, bay đi để cho anh tin mấy em là một loài chim đi. Bay đi. Nó làm biến lắm mọi người. Mà nhiều dữ lắm. Nguyên một bầy ở phía trong công viên kia luôn. Wow. Với lại bồ câu ở xứ lạnh á, nên lông tụi nó xù lên, nhìn tụi nó cũng tròn hơn bồ câu ở xứ nhiệt đới giống như bên mình. Thôi đi vô ga tàu mọi người ơi, chứ không trễ mất. Đói bụng quá chừng rồi. Cái việc mà kiểm soát hành khách nè, quét mấy cái hành lý của hành khách đi tàu á, mỗi ga mỗi khác mọi người. Giống như ga này thì Khoai thấy người ta bố trí một cái máy quét nó cũng cũ kỹ hơn cái ga hồi nãy. Mình phải bỏ vô trong một cái tủ xong người ta bấm nút rồi người ta sẽ
quét để coi trong cái túi của mình có gì. Mọi người sẽ nhìn thấy nguyên cái túi của Khoai sau khi quét xong nó sẽ hiện lên toàn là thiết bị máy quay phim không. Spasibo. Bye bye. Và bây giờ hành trình đi xuống lòng đất của chúng ta bắt đầu. Wow, mọi người sẽ nhìn thấy á, tàu điện ngầm ở Nga rất là sâu. Có những cái ga tàu nó sâu tới 60-70 mét so với lòng đất. Sâu hóng luôn. Đố mọi người vì sao những cái tàu điện ngầm ở Nga lại sâu như vậy, 3, 4, 5, 60 mét so với mặt đất, thay vì giống như những nước khác chỉ có 10 mấy mét thôi. Khoai sẽ để cho mọi người khoảng 5 giây để mà đoán nha. Thôi 15 giây đi. Ga tàu điện ngầm đầu tiên ở thủ đô Moscow, Nga là được khánh thành vào năm 1935, có nghĩa là 90 năm trước ở Nga đã có tàu điện ngầm rồi. Và tới nay thì là hệ thống tàu điện ngầm của Nga phủ khắp thủ đô Moscow. Khoai sẽ để cái bản đồ tàu điện ở đây, mọi người sẽ nhìn thấy nó rất nhiều nhánh khác nhau và nó rất thuận tiện cho người dân đi lại. Rồi bây giờ giải đáp thắc mắc của mọi người vì sao những cái tàu điện ngầm ở bên đây sâu như vậy. Theo như nhiều giả thuyết khác nhau thì người ta đầu tiên chính là do địa chất ở Nga, là muốn cái tàu điện của chúng ta ổn định thì mình phải đặt ở dưới lớp đất sét nó đủ cái khả năng ổn định, thì cái lớp đó ở địa chất ở đây nó sẽ sâu tới mấy chục mét. Thành ra là thứ nhất là nó sâu vì địa chất nè, thứ hai nữa là vì Nga luôn luôn trong tình trạng là hơi nhạy cảm về mặt những cái thời điểm của Nga đó có chiến tranh mọi người, cho nên đó là nước Nga xây tàu điện ngầm sâu như vậy cũng một phần là giống như là một cái hầm trú ẩn cho người dân mỗi khi có những cái sự cố này nọ liên quan tới chiến sự. Và người ta còn kêu là những cái ke tàu, những cái cửa tàu nó có lớp tường dày để mà có thể chống lại những cái cuộc đánh bom hay là những cái sự công phá ở trên mặt đất. Đó là hai lý do chính mà Khoai tìm hiểu được. Đây là một cái ga tàu được trang trí một cách bình thường, mọi người thấy rất là cơ bản, máy bình thường, đèn bình thường. Nhưng mà cái ga tàu mình tới đây sẽ được mệnh danh là một trong những ga tàu đẹp nhất nhì Nga và có thể là đẹp nhất nhì thế giới. Khoai nghĩ là mọi người sẽ bất ngờ. Nhìn mấy cây cột này mọi người, nó bự chà bá lửa luôn. Wow. Và cảm giác mọi người sẽ nhìn thấy những cái ga tàu này giống như trong mấy cái phim kinh dị mà mình hay coi của nước ngoài á, về những cái ga tàu mà những hành khách cuối cùng bị kẹt lại trong những ga tàu và chúng ta sẽ gặp những kẻ sát nhân hay những con quái vật ở trong những cái đường hầm đi ra để cắn mình. Khi mà qua vô đây Khoai cảm giác hơi cổ kính, hơi âm u và gió nó cũng hơi lạnh lạnh, nó lùa từ trong cái đường tàu ra. Tàu của mình đang tới. Ở đây cũng không có cái hướng dẫn lên tàu gì hết mọi người. Mình đứng cứ canh thôi. Bị méo rồi. Tàu này thì không có nút bấm, nó sẽ tự động mở. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Anh thấy một con chó lớn. Будьте вежливы. Уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Với lại một con chó này. Một con chó này. Ở Nga thì có nhiều toa tàu cũ mới khác nhau lắm, mà mình đang đi là một cái toa tàu cũ. Mọi người nhìn lên trên nó sẽ thấy nó không có đèn led, nó không có ký hiệu nào để thể hiện cho mình biết là mình sắp tới ga nào hết trơn hết trọi. Thường thì ở bên cạnh cái cửa ra vô cũng sẽ có một cái màn hình nhỏ nhỏ, nhưng mà màn hình đó Khoai thấy hay hiện quảng cáo lắm. Không để ý là sẽ không có nhớ được cái ga sắp tới là ga nào. Nên chỉ có cách là mình nhìn ra ngoài cửa mọi người sẽ thấy được cái tên nhà ga người ta để lên trên cái tường vậy đó. Làm Khoai nhớ đợt đi tàu điện ở bên Pháp ghê. Mấy cái đường tàu cũ nó cũng giống y chang vậy. Nếu mà mọi người đi du lịch Nga ở thời điểm này thì ngoài đường mình sẽ rất hay bắt gặp những cái người mặc quân phục nè, hoặc là mấy em chó nghiệp vụ như vậy.
Tới rồi mọi người. Đầu tiên là mọi người sẽ nhìn thấy hệ thống đèn trần với lại những cái hoa văn ở những cái đầu cột á, nó khác biệt. Nhà ga này có tên là Komsomolskaya. Ở trên những cái đầu cột mọi người sẽ nhìn thấy một kiểu trang trí đầu cột bằng đồng rất đặc trưng của thời kỳ Xô Viết. Và ở chính giữa chính là 3 chữ KNM, là viết tắt của cái cụm chữ ở dưới á mọi người. Dịch tương đối ra tiếng Việt của mình có nghĩa là Quốc tế Thanh niên Cộng sản. Việc khắc tên chữ viết tắt này lên trên đầu cột để nhấn mạnh công lao của những người thanh niên thế hệ trẻ đã tình nguyện để mà đào tuyến metro đầu tiên này của Nga. Được thi công vào năm 1933, có nghĩa là gần 100 năm trước mọi người. Một điều đặc biệt nữa là đá granite. Ở Nga, những thành phố lớn người ta rất chuộng những cái công trình sử dụng đá granite này. Lót ở dưới đường đi, lót ở ốp trên những cây cột, hay là những công trình kiến trúc khổng lồ ở Nga, người ta vẫn dùng đá granite. Lại là một câu đố nữa, đố mọi người vì sao? Vì đơn giản là ở Nga có rất nhiều những mỏ đá granite lớn, và vì đá granite đặc tính của nó là nó có thể chịu được nhiệt độ chênh lệch lớn nữa, nó bền và nó đẹp. Thành ra là những mỏ đá granite lớn thì tất nhiên là giá thành đá granite ở Nga cũng sẽ rẻ hơn ở những nước khác, và người ta tận dụng cái khả năng chịu nhiệt của nó, khả năng bền đẹp của nó. Vì ở Nga mọi người sẽ nhớ là cái nhiệt độ ở đây nó chênh lệch rất là khủng khiếp, và mùa đông nó có thể rất lạnh, âm mấy chục độ C. Vì khả năng chịu nhiệt đó cho nên là đá nó bền hơn, nó đẹp lâu hơn, và giá thành nó cũng rẻ hơn. Cho nên là người Nga rất là chuộng xài đá granite trong các công trình của mình. Và cái ga đẹp của chúng ta chính là ga này. Khoa sẽ đi xuống sâu hơn nữa. Chỗ mình đang đứng là ở dưới hầm rồi, giờ mình sẽ đi xuống một cái đường tàu sâu hơn để ngắm cái ga đẹp đó. Wow. Cột chịu lực ở đây, những cái tường trong những cái hầm này có khả năng chống được cả bom nguyên tử và chấn động lớn. Ở đây là cái chỗ giao nhau giữa hai cái lai tàu, một cái lai màu nâu, một cái lai màu đỏ, và cũng là cái nơi mà mình có thể đi tàu lửa để đến những thành phố khác của Nga, và cũng kết nối với những cái phương tiện công cộng khác. Nói chung ở đây là một cái ga lớn. Cuối cái đường Than Cuốn sẽ lúc nào cũng có một cái người để giúp kiểm soát cái này, lỡ có sự cố gì đó người ta có thể hỗ trợ. Một cái đèn chùm khổng lồ. Và đây mọi người sẽ thấy trên tường có một cái hình rất là lớn, hình ngôi sao 5 cánh, xong rồi có viền kim cương xung quanh. Đây chính là huân chương chiến thắng. Ngôi sao này được đặt lên trên nền vũ khí nè, cờ đỏ và vòng nguyệt quế với là dải ruy băng màu đen màu cam, tượng trưng cho chiến thắng của Liên Xô ở Thế chiến thứ hai. Mọi người nhìn thì cứ tưởng là sơn hay là vẽ lên, nhưng thật ra không phải mọi người. Hoàn toàn là bằng đá và người ta ốp lên để tạo thành những cái hoa văn, những cái hình vẽ. Rồi mình sẽ đi tiếp. Cái đèn chùm ngoài kia là khổng lồ, ở trong đây là mấy cái đèn chùm nhỏ hơn. Mấy cái hệ thống thông gió ở đây cũng bằng đồng, rồi cũng hoa văn họa tiết các kiểu. Người ta còn kêu là những cái hộp này mọi người, người ta thiết kế một kiểu là hệ thống thông gió này có khả năng lọc được những cái khí độc, để mà khi người dân trú ở trong đây mà có những cái sự cố ngoài á, có thể an toàn ở trong này. Rồi giờ mình sẽ lên trên kia. Wow. Rồi, cảm giác giống như mình đang đi vô một cái viện bảo tàng. Wow, đẹp lắm mọi người. Xuống đi lên cặp cho. Đây nè. Wow. Đẹp quá ha. Thật sự mà nói là Khoai đang bị choáng ngợp với một cái trần ở một ga tàu điện mà người ta làm cầu kỳ
với ánh sáng đèn chụp, những cái bức phù điêu chạm trổ. Wow. Đẹp không? Giống một cung điện hay trong một cái bảo tàng ha. Không nghĩ đây là một ga tàu điện. Đúng nghĩa là một cung điện dưới lòng đất luôn mọi người. Ga tàu này được xây dựng xong vào năm 1952 và chủ đề của nó chính là nêu gương các anh hùng dân tộc đã từng bảo vệ nước Nga. Mọi người sẽ nhìn thấy có những cái tấm khảm ở phía trên trần. Xu lùi lại mới nhìn thấy được em. Mấy cái tấm khảm ở trên trần. Những cái tấm khảm này được làm rất là tỉ mỉ, chi tiết. Nguyên cái sảnh này có tới 8 tấm khảm khác nhau. Mỗi tấm khảm là một vị anh hùng dân tộc của người Nga. Và khi mà mình đi mình có thể nhìn lên trên đây. Mỗi tấm khảm là một bức tranh và nhìn thì cứ tưởng là tranh vẽ mọi người, nhưng thật ra là người ta đính từng miếng một dán lên trên đó. Và theo như là mọi người nói là làm bằng vàng ròng, nhưng mà Khoai không chắc nha. Cái này là một trong những cái tin người ta truyền miệng nhau thôi. Giờ thì mình sẽ đi dọc theo cái sảnh này. Và đây chính là tên của ga tàu chúng ta. Cái chữ cái ở đây người ta cũng điêu khắc chạm trổ luôn mọi người. Cái chữ này viết lên cái tên ga tàu á, cũng có hoa văn, cũng chạm trổ, cũng bằng đồng, chứ nó cũng không phải là đơn giản là một kiểu chữ bình thường. Rồi, bây giờ là chính thức tới giờ ăn rồi. Cái chỗ nhà ga này là chỗ giao nhau giữa rất nhiều lai tàu, đường tàu khác nhau, cho nên là Khoai rất dễ dàng để mà leo lên một cái chuyến tàu khác để mà mình tới chỗ ăn của mình ngày hôm nay. Nhà hàng đó rất nổi tiếng ở Nga và nổi tiếng về cách phục vụ nè, những cái món đặc sản của người Nga và nổi tiếng về cả câu chuyện đặc biệt phía sau nữa. Cái toa tàu đợt này thì nó hiện đại hơn cái toa hồi nãy một chút. Nó có mấy cái đèn led để ký hiệu là tàu đang chạy tới nhà ga nào. Nhiều khi cùng trên một cái đường tàu á, nhưng mà nhiều khi cái chuyến này á, là cái tàu mới hơn, cái chuyến kia tàu cũ hơn. Tại vì thiệt ra cái hệ thống tàu điện ở Nga quá lâu rồi, 8-90 năm rồi, nên là dần dần theo thời gian sẽ có cái mới cái cũ. Ngày hôm nay thời tiết không được thuận lợi, mưa quá trời mưa luôn mà lạnh nữa. Mọi người sẽ nhìn thấy đường phố của thủ đô nước Nga rất là quy củ, rất là đẹp. Và mọi thứ nó đều rất là ngăn nắp. Hello. We have reservation on your website. Please, reception. Yes. Thank you. Yeah. I have reservation on your website. Yeah. What's name? Phương Đinh. I don't know. I will give you your email. Of course. Yes. Yeah. Can you please go down the stairs to take off your jackets in the locker room and come back here? Yeah. Okay. Thank you very much. Thank you so much. Bỏ mấy cái người ta có một cái phòng để mà mình bỏ áo khoác của mình. Trời, phải đi xuống dưới hầm vậy hả trời? Rồi, hãy cất áo của em đi. Anh là không có gì hết để cất. No, Vietnamese. Vietnamese, Việt Nam. Vietnam. Yeah. Saigon, Ho Chi Minh. Yeah, that's right. Ở đây có một chú chuyên giữ đồ cho khách luôn mọi người. Một cái phòng ở dưới tầng hầm. Let me, please. Dạ. Cái gì? Let me. Dạ. Spasibo. Вашему услугу. Rồi người ta cho mình một cái thẻ để mà giữ đồ. Giờ thì lên lại tầng hầm rồi vô nhận bàn của mình thôi mọi người. Trước khi mà lên nhận bàn thì Khoai có ghé qua nhà vệ sinh Khoai nhìn thử. Trời ơi,
Thấy nó đẹp, nó sang nên là Khoai lấy điện thoại ra quay lại luôn. Từ cái bồn rửa mặt cho tới cái chỗ đựng cái khăn giấy, nhìn nó cũng đẹp nữa. Chắc là đồ ăn cũng mắc lắm. Hồi nữa Khoai sẽ kể cho mọi người nghe lịch sử về nhà hàng này, cũng đặc biệt lắm. Ồ, bên này. Thank you. Spasibo. Menu ở đây mọi người sẽ nhìn thấy có giá từ 2.000 tới 3.000 rup một món. 1.000 mấy cũng có nữa. Thậm chí có mấy cái món mắc hơn như trứng caviar là 15.800 nè. Và súp. Hoặc là mấy cái món salad, trái cây, món tráng miệng, đây là món chính này. Thì cũng có giá khoảng tầm 2.000 tới 3.000 rup một món. Tráng miệng ở đây cũng khoảng tầm 1.000 cho tới 1.500, 2.000. And hidden herring under the coat. Okay. Yeah. This is for 4 people. Four. Yes, it's It's big. It's big, yes. Yeah, enough for 4. Enough for 4, yeah. Wow, it's so much. Creme brulee with strawberries. Yes, okay. Yes. And Cam không được. one orange juice Okay. without sugar, no sugar. No, it's not very good with sugar, it's just fruit. Yeah, just fruit. Yes. Yes. Spasibo. Вашему услугу благодарим вас. Mình mới kêu đồ ăn rồi mọi người. Khoai kêu một cái món bánh nướng truyền thống của Nga mà Khoai thấy cái phần nó bự lắm. Tại vì khi mà tìm hiểu thì Khoai biết là cái phần bánh đó là người ta có nhân viên biểu diễn và nó đẹp nữa, cắt ra nhìn hấp dẫn. Nên là Khoai quyết định kêu món đó luôn. Nhưng mà khổ nổi là món đó dành cho 4 người, thành ra là Khoai kêu cái món đó là nó nhiều nên hai anh em không biết ăn có hết hay không. Cổ nói là mình có thể gói đem về. Mọi người sẽ nhìn thấy quán cà phê này gọi là bảo tàng thì hơi quá, nhưng mà giống một cái thư viện. Người ta sẽ thiết kế nhiều không gian khác nhau, nhưng cái chỗ Khoai ngồi thì nó sẽ giống một cái thư viện cổ. Và kiến trúc nhìn nó cũng cổ điển, nó giống như hồi thế kỷ thứ 18. Và xung quanh đây nó giống như một cái thư viện, và mọi người sẽ nhìn thấy nó có những cái khung cửa sổ cao và ánh sáng tự nhiên rất là nhiều. Nhà hàng này thành lập năm 1999, mọi người nhớ cái số 99 nha. Và mang tên là cà phê Pushkin. Thì có một nhà văn đại thi hào, một nhà văn nhà thơ rất nổi tiếng của người Nga cũng tên là Pushkin, sinh năm 1799. Trước khi cái quán này thành lập 200 năm. Thì mọi người có nghĩ là cái quán này lấy cảm hứng từ nhà văn đó không? Thiệt ra là cũng có một phần, nhưng mà cảm hứng chính để mà tạo nên cái quán này là cái người doanh nhân đó, người ta nghe một bài hát danh ca người Pháp hát. Bài hát đó tên là Nathalie thì phải, Khoai không nhớ rõ. Bài hát năm 1964, và bài hát đó, trong lời bài hát có một cái quán cà phê tên là Pushkin ở Moscow, rất là lãng mạn, rất là đẹp. On irait au café Pushkin boire un chocolat. Cho nên đó là niềm cảm hứng làm cho cái vị doanh nhân này thành lập nên cái nhà hàng này vào năm 1999. Nó không liên quan lắm tới nhà văn Pushkin đúng không mọi người? Nhưng mà khi ông thiết kế nên cái quán thì ông cũng lấy cảm hứng từ cái thời của nhà văn Pushkin sống là thế kỷ 18. Cho nên là mọi người sẽ thấy kiến trúc mọi thứ xung quanh nó mang cái vẻ hoài niệm và thank you. Và cái cổ kính của cái thế kỷ 18 đó. Khoai không có uống rượu cho nên là cô dẹp bớt mấy cái ly rượu đi mọi người. Trời ơi mắc cỡ quá, Khoai uống nước cam. Kêu nước cam này là Spasibo. Nước cam này là nước cam nguyên chất ép từ trái cam ra, cho nên là thôi mình kêu nước cam cũng được. Trời ơi, chua chua ngọt ngọt kích thích vị giác. Và còn nghe được mùi của the của vỏ cam trong này. Wow. Spasibo. Thì salad. Yes, it's salad. Cái này là Under the coat. dạ, cá trích khoác áo lông mọi người. Nhìn đẹp quá vậy. Và món thứ hai, món quan trọng nhất. Chị đang chế nước sốt vô.
Theo như Khoai tìm hiểu thì đây là cái nước hầm từ cái đầu cá hồi người ta chế vô trong để cho cái phần nhân nó đậm đà hơn. Wow. Wow, thơm lắm mọi người. Mùi cá hồi, mùi bánh nướng. Wow. Спасибо. Yes. Спасибо. К вашим услугам, господа. Yes. Wow, cá hồi thơm lắm. Và cái bánh này của chúng ta cũng không lớn như Khoai tưởng tượng, có giá khoảng 1,5 triệu, 1,6 triệu tiền Việt Nam mình, và thường là dành cho 4 người ăn. Và mọi người sẽ nhìn thấy ở phía trong, thường người ta sẽ có một cái lỗ để mà mình có thể chan nước sốt, nước hầm, hoặc là nhìn thấy được, đơn giản là nhìn thấy được nguyên liệu ở trong thôi. Và ở ngoài là lớp bánh nướng bằng bột mì, ở trong là nhân cá, nhân trứng. Người Nga rất thích ăn trứng, mọi người sẽ thấy nè, lòng trắng trứng này. Xong rồi người ta bọc vô cái bánh. Và cái bánh hôm nay không đẹp lắm mọi người. Bánh hôm nay người ta có để hình mấy con cá ở trên nè, không đẹp lắm, cho nên là hơi thất vọng một xíu. Tại vì nhà hàng Buskin á mọi người ta làm truyền thông, người ta nói cái bánh này giống như là một cái món đặc biệt của quán, của nhà hàng. Nhưng mà thật sự nha, rất nhiều những nhà hàng khác ở Nga người ta làm cái bánh này đẹp hơn. Hoặc chỉ đơn giản là một gia đình nào đó ở Nga người ta làm thì nó cũng cầu kỳ và nó chỉnh chu hơn. Còn nơi đây cái bánh này nó bị đơn giản quá mọi người. Thậm chí con cá ở trên bánh nó cũng không được hình nguyên dạng là con cá nữa. Mà đố mọi người nha, vì sao người ta lại trang trí hình con cá trên loại bánh này? Đơn giản vì trong nhân của nó thường sẽ có thịt cá trong đó, thường là cá hồi hoặc là cá tầm. Một cái bánh như vậy giá 1,6 triệu, 1,5 triệu tiền Việt Nam, nhưng mà trang trí không có đẹp giống như Khoai tưởng tượng á. Giờ mình ăn nha. Đáng lẽ là sẽ ăn khai vị, ăn salad trước, nhưng mà người ta dọn món chính chung với salad nên thôi mình tập trung mình ăn món chính luôn chứ không để món chính nguội mất. Cắt nhẹ thôi mọi người, để nó không bị lòi nhân ra chỗ khác. Nhân cá trắng đầu tiên mà chúng ta nhìn thấy đó chính là cá tầm, một trong hai loại cá phổ biến để mà làm nên cái món bánh này. Rồi cái miếng này bị loại một bên tại vì không có cá hồi. Mọi người sẽ thấy cái bánh này mềm không? Mặc dù cái vỏ bánh mình nhìn thấy nó cứng ở bên ngoài, khi mà nướng lên nó cứng, nhưng mà ở trong kết cấu nó vẫn mềm. Nó giống như mấy cái bánh pie của phương Tây á, là vì đây là bột mì không có tạo sợi gluten, cho nên là nó sẽ không có cái độ dai kết dính giống như bánh mì hay là pizza, mà nó sẽ mềm, nó gần giống như là vỏ bánh trung thu mà mình hay ăn á. Đây là cá hồi, có một cái sợi trong suốt ở đây. Sợi trong suốt này Khoai thấy nó giống như là cái sợi miếng vậy đó. Đây, sợi trong suốt để tạo thêm kết cấu cho món ăn. Đây là hành, màu trắng trắng là một cái loại sốt kem béo. Người Nga cũng hay trộn mayonnaise nữa. Còn đây là trứng cắt nhuyễn ra ở trên đầu. Một cái miếng bánh được để lên nĩa, xếp cho đàng hoàng chứ không rớt một cái là nhịn ăn. Nguyên mấy cá hồi trong miệng, béo ngậy, thơm thì là thịt cá nó bị cái vị béo của cái sốt kem béo nó lấn át rồi. Người ta có bỏ trứng trong đây nữa nhưng mà vị trứng cũng không rõ ràng. Mọi người có thể nhìn thấy cái lớp kem béo nó trào ra nè. Ta sẽ ăn thêm cái miếng cá hồi muối mà người ta để ở trên nữa. Cá hồi xông khói. Cá hồi xông khói này ngon nha. Mà kết hợp với thịt là mà cái hồi béo mặn vừa phải. Cái phần cá hồi ở trên mặt lại ngon mọi người, nhưng mà cái phần nhân ở trong và cá hồi ở trong Khoai lại không ấn tượng lắm. Chắc là do vị béo nó lấn át quá nhiều, cộng với lại mùi thịt là quá mạnh, mình không có ấn tượng nhiều bằng cái cá hồi trên mặt. Vậy bây giờ Khoai sẽ ăn theo một cái cách khác. Khoai sẽ cắt ra vừa ăn, bỏ miếng cá hồi xông khói lên, thêm miếng ra thịt là, rồi ghim nó lại. Đầy đủ nguyên liệu của cả món ăn trong một cái nĩa này. Wow, đúng là cá hồi xông khói nó làm nên sự khác biệt của món ăn này mọi người. Mùi cá hồi xông khói nó làm cân bằng lại cái vị béo của cái nhân. Cá hồi là một đặc sản của người Nga. Mọi người hay coi mấy cái clip mà mấy con cá hồi nó vượt sông, vượt cửa biển mà bị mấy con gấu bắt á, thì thường người ta hay quay phim ở Nga. Cá tầm là một trong hai loại cá phổ biến để mà làm nên món ăn này. Nhưng mà cá tầm ở tiệm này thì Khoai thấy không ngon lắm.
Cá bị mất kết cấu và giống như là đã được để đông lạnh lâu ngày ấy mọi người. Đúng như Khoa dự đoán, thịt cá này nó hơi bở bở, không quá nhiều hương vị. Rồi, giờ mình cứ ăn khai vị thôi mọi người. Bỏ vào bên ăn cái thử này nha. Spasiba. Chị đổi dĩa cho Khoai ăn khai vị mọi người. Dễ thương 100%. Chị, mấy bạn phục vụ ở đây rất là chuyên nghiệp và nhiệt tình luôn, thiệt sự. Thank you. Chị cắt ra làm hai, mỗi người một nửa. Wow, so beautiful. Spasiba. Cái món này gọi là cá trích khoác áo choàng. Đây, cái lớp áo choàng của con cá trích nằm giữa nè, cá trích muối nằm giữa. Khoác một cái lớp áo choàng lấp lánh màu đỏ thiệt đẹp. Đố mọi người cái màu đỏ này làm từ cái gì? Khoai sẽ cho mọi người đoán trong vòng 5 giây nha. Bread for you, Russian rye bread. This one is village and this one French baguette. It's white. This one. This one. Yeah. And for you, sir? It's the same. The same. Yeah. Thank you. Yeah. Đây là bánh mì mọi người. Cái lớp áo choàng đó màu đỏ đến từ một loại rau củ rất phổ biến của người Nga, và đi vô siêu thị nào của người Nga Khoai cũng thấy cái rau này hết, cái củ này hết, đó chính là củ dền. Còn lớp màu trắng trắng này theo dự đoán của Khoai chính là trứng, lòng trắng trứng và lòng đỏ trứng. Và cái màu cam cam này chắc chắn là cà rốt rồi, và cà rốt này sẽ được trộn với lại khoai tây nghiền nữa, và nó sẽ trộn thành một cái hỗn hợp salad Nga đặc trưng ở phía dưới đế. Rồi tới cá trích ngâm muối, và tới cái phần mà lớp áo choàng làm cái này giống như rau câu mọi người, nhưng mà người ta lấy cái màu đỏ từ cái củ dền cho nó cầu kỳ, chứ bình thường người ta sẽ cắt luôn cái củ dền thiệt ở trên đây luôn. Khoai sẽ cắt thử nha. Nó cũng mềm lắm, thật ra là nó mềm tan à. Cái con dao này nó giống như là tượng trưng thôi. Khoai sẽ ăn thử nha, là phải bỏ một cái cọng lá lên cho nó mùa xuân qua nó hè. Mời mọi người với Khoai nha. Đúng nghĩa là khai vị củ dền tươi, nhưng khi Khoai nghe kết hợp chung với mùi cá trích nữa, xong rồi vị béo béo của trứng Khoai đang nghiền ở phía dưới. Wow. Khoai không nghĩ là củ dền có thể tạo nên một cái kiểu cái cảm giác sảng khoái vậy luôn á. Tại bình thường củ dền mình hay ăn trong canh, trong súp. Thường thì Khoai thấy củ dền người ta cũng hay trộn salad kiểu Tây á, người ta cũng hay luộc lên rồi người ta cắt nhỏ nhỏ trộn chung á. Nhưng mà thường thì mình ăn trúng cái củ dền đó thì mình lại cảm giác nó hơi chát ngọt ngọt, giống như một loại củ bình thường. Còn khi mà mình lấy cái nước ép củ dền mình đổ thành rau câu rồi mình để lên trên mặt vậy, thì cảm giác khi mình cắn vô cái miếng rau câu nó lại mềm tan ra, và cái mùi củ dền nó bay ra, nó tạo cho Khoai cảm giác rất là tươi, và nó lấn át phần nào cái mùi của cá trích. Củ dền mà người ta làm bằng rau câu á, nó chạm vô miệng mình nó sẽ cảm giác mát lạnh lạnh. Vậy cái món này nếu mà kêu là salad củ dền nhiều khi cũng được á. Rồi Khoai chợ thêm mấy cái cọng rau mầm em bé lên đây nữa, rồi bỏ lên cái nĩa. Spasiba. Có một cây đèn cầy và một cái bánh, có một cái mái vòm đang lưới trên. Sau đó sẽ wow, mọi người sẽ thấy lửa bốc ở phía trong và chị bắt đầu chế lên. Wow. Để Khoai làm chậm lại cái đoạn mà bạn chế rượu nha. Vì rượu này là rượu mạnh cho nên khi mà đốt á, nó sẽ cháy. Và bạn sẽ chế cái rượu mạnh đang cháy đó vô cái vòm bằng caramel. Nó gặp lửa nó sẽ chảy ra mà nó rớt xuống cái kim tự tháp ở dưới. Nhưng mà có một cái sai lầm ở đây là cái caramel nó không rớt trúng kim tự tháp, mà nó bị chảy ra và nó rớt ra hai bên viền cái đỏ đỏ của dâu, nên hơi bị thất bại cái màn trình diễn này rồi. Bà con cô bác mình chờ Khoai xíu nha. Khoai sẽ chia sẻ vì sao nó lại thất bại. Tại vì món ăn này của mình là món crème brulee, là một cái món cần phải có một lớp caramel phủ lên trên mặt. Cái crème brulee dâu của quán này cũng là một món rất nổi tiếng và đặc biệt của quán. Nhưng mà rất tiếc là ngày hôm nay mình bị Sugana tiếp. Khi mà
cái đó nó cháy á, là nó cháy lủng lỗ chà bá lửa, nó không có rớt phủ lên trên cái kim tự tháp nữa mà nó rớt ở xung quanh. Nên là bây giờ ăn creme brulee là đáng lẽ là mình phải gõ cốc cho nó bể cái lớp caramel này ra rồi mình múc ăn. Nhưng mà đây cái lớp này nó nằm ở ngoài rồi mọi người. Xui cà na quá, đáng lẽ nó phải phủ nhiều để khi mình gõ nè, nó phải phủ như nè. Đó, nó còn một lớp vậy cái mình gõ cọc bể ra. Rồi mình múc cái nhân mình ăn. Dạ hay lắm. Khoai nghĩ ở đây người ta có bỏ gelatin. Khoai vẫn nghe được tiếng rớp từ cái miếng caramel nhỏ xíu. Một khoai cắn chung vô. Béo ngậy luôn và ngọt. Không có gì đặc biệt lắm khi mà mình ăn món này. Khoai cảm giác Khoai đang ăn một cái bánh caramel thật ngọt, thật béo và dịu dẻo trong miệng. Khoai nghĩ là Khoai sẽ ăn chung với dâu thử, tại vì Khoai ăn riêng cái cục kim tự tháp ngọt này nhiều khi nó lại không có cân bằng hương vị. Mình sẽ ăn dâu nha. Cái vị chua của dâu rất kích thích luôn, nó cân bằng lại được cái vị ngọt của cái kim tự tháp chính giữa. Ai mà lái xe nha, đừng ăn món này. Nó có rượu mà cái rượu nó cháy chưa hết á, quá trời xung quanh nè. Ăn hả, hỏi nồng độ cồn là bị dính chắc luôn. Đảm bảo luôn, cái rượu này rượu mạnh mọi người ơi. Có xin cái hột quẹt xin cái hột quẹt đốt lên với xin con khô mực nướng ở trên này, cái làm món mặn kết hợp với lại món ngọt. Mực quay lửa hồng. Nếu mà mọi người tới đây á với mong muốn là để ăn những món ăn ngon nhất của Nga thì Khoai nghĩ là chắc là mình sẽ nên tìm những cái nhà hàng khác. Tại vì đồ ăn ở đây Khoai thấy ở mức độ trung bình khá, nhưng mà đổi lại là người ta trình bày đẹp, rồi có biểu diễn cho mình xem, nó tăng cái độ hứng thú, với lại không gian quá đẹp. Với lại thi thoảng ở trong đây cũng sẽ có những cái buổi chơi đàn, chơi nhạc cụ. Nhưng mà Khoai nhắc lại nha, đối với cá nhân Khoai thì hương vị đồ ăn ở đây thì ở mức độ trung bình khá. Mình có thể tìm được hương vị đó ở rất nhiều nhà hàng khác ở Nga. Thật ra là bữa ăn ngày hôm nay không no mọi người mà bị ngán. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi xuống tàu điện ngầm, đi một ga thôi sẽ tới được quảng trường đỏ. Nếu mà trời ngày hôm nay mà đẹp không mưa là Khoai sẽ đi bộ tới quảng trường đỏ luôn. Mà có điều hôm nay mưa quá nên là đi bộ tới đó khoảng 20 phút, nửa tiếng đồng hồ chắc là ướt nhẹp hết. Nên quyết định là một ga tàu mình cũng đi tàu luôn. Đơn giản là vì mình đã mua vé trọn gói 3 ngày nên là đi không tốn tiền nữa. Đây, đường tàu của mình đi vô đây. Mọi người có thấy mấy cái khay này không? Đố mọi người để làm gì? Đẩy nuôi em bé nè, đẩy xe lăn nè, hoặc là kéo vali. Cả ba đều dễ dàng hơn so với những bậc thang truyền thống. Tranh thủ thôi bà con cô bác ơi, tại ở quảng trường đỏ đang có một bí mật rất lớn đợi Khoai. Khoai chưa có bật mí liền giờ đâu, tới đó mọi người sẽ được tận hưởng chung với Khoai. Bất ngờ này hả, Khoai gọi là giống như trúng số mọi người. Tại vì không phải khách du lịch nào cũng có được. Khoai là Khoai hên dữ lắm, nay Khoai mới gặp được. Bây giờ hình như là bắt đầu vô giờ cao điểm mọi người, nên là người ta đi tàu cũng đông hơn. Ý là đợt này là bên Nga là không có nhiều khách du lịch rồi đó. Nhưng mà Khoai thấy nè, nguyên một cái đoàn tàu chạy tới thì ở trong toa tàu, trời ơi, đông nghẹt người ngồi và đứng luôn. Thì cái tàu này là tàu mới mọi người. Giờ thì mình lại leo lên một cái cầu thang dài để đi ra ngoài. Và quảng trường đỏ chỉ còn khoảng vài phút đi bộ nữa thôi. Mời quý khách. Wow, lạnh quá. Vừa lạnh mà vừa mưa lắc rắc như vậy là đúng kiểu thời tiết xấu nhất mà mình có thể tưởng tượng ra luôn mọi người. Hồi nãy là mình đã lạnh lùng, mình ruồng bỏ cái áo khoác này. Rồi bây giờ chính mình phải cầu xin cái áo khoác để mình mặc lên để cho mình không bị mưa ướt và không bị lạnh. Phía trước của chúng ta chính là quảng trường đỏ nổi tiếng của nước Nga. Bên phía tay phải của Khoai chính là trung tâm thương mại GUM, một trung tâm thương mại rất lớn. Và nó được gọi là một trong những trung tâm thương mại lâu đời. Và mình sẽ đi qua bên đây trước mọi người. Lạnh quá. Bây giờ nhiệt độ chắc khoảng 3-4 độ C mà mưa phùn. Người Khoai ướt hết trơn luôn rồi. Mọi người thấy tòa nhà đỏ đỏ ở phía trước không? Đó chính là Bảo tàng lịch sử quốc gia của nước Nga. Mọi người có thể mua vé cho trong đó để tham quan, nhưng mà không được phép quay phim chuyên nghiệp. Mình có thể lấy điện thoại mình quay phim chụp hình kiểu cá nhân thôi. Còn quay phim chuyên nghiệp hay cầm máy quay là sẽ bị cấm. Ủa, nhưng mà Khoai thấy hình như là người ta rào lại rồi. Người ta rào lại, người ta không cho vô mọi người.
Ủa hôm nay là cái ngày Sukana sao ta? Bình thường là Khoai thấy là ban đêm á quảng trường đỏ đẹp lắm, lên đèn rồi sáng trưng à, rồi mọi người cùng nhau đi ngay chỗ quảng trường này dọc con đường lớn luôn. Mọi người biết để Khoai kể cho mọi người cái con đường Khoai đi từ Việt Nam qua bên Nga nha. Nếu mà bay 2 chặng, khứ hồi ở sân bay khoảng 6 tiếng đồng hồ, 2 chặng bay thêm hơn 20 tiếng đồng hồ là khoảng 26-27 tiếng để bay tới nước Nga. Và từ sân bay đi tới đây lặn lội đến quảng trường đỏ và chúng ta đã bị đóng cửa. Đứng ở ngoài nhìn vô, Khoai nghĩ là do mấy ngày gần đây là nước Nga cũng đang hơi nhạy cảm vì tổ chức lễ 80 năm chiến thắng, nên là mấy cái chỗ mà nhạy cảm hay là công cộng gì người ta sẽ hạn chế ra vô mọi người. Đó là lý do mà khách du lịch người ta tới đây cái người ta đứng chụp hình xong người ta đi. It's closed. Open tomorrow. À, chị này nói là đóng cửa cho tới ngày 19 tháng 5. Spasibo. Ngày 19 tháng 5 luôn. Hôm nay ngày mấy? Hôm nay ngày 15 là mình về đó, hôm nay ngày 12. Hôm nay ngày 12-13 tháng 5. Làm bóng gỗ một tuần luôn mọi người. Khoai lang thang là một người du lịch rất xuất sắc. Mình đã tới một nơi người ta đóng cửa tới ngày 19 tháng 5, có nghĩa là khoảng một tuần nữa mới mở cửa. Zoom lên một xíu để mình về mình có bằng máy tính rõ hơn. Trời ơi, tại sao không cho mình vô? Đây là một cái quảng trường rộng người, mình đi bộ sâu xuống dưới luôn. Và có rất nhiều những công trình nổi tiếng của nước Nga xung quanh quảng trường này. Khoai nghĩ là Khoai sẽ đi xuyên qua Gum này để đi qua bên phía bên kia. Nhiều khi bên kia mình có thể ngắm nhìn được thêm chút nào đó. Mưa quá trời mưa. Phải đi qua cổng kiểm soát mọi người. Cái cửa này là một cái cửa rất đặc trưng ở những nước mà thời tiết kiểu chênh lệch lạnh quá mọi người. Thì cái cách thiết kế này để không làm thất thoát nhiệt ở trong những cái tòa nhà, những trung tâm thương mại ra ngoài. Nhưng mà mọi người có nhìn thấy là ở nơi đây hơi vắng khách không? Hồi xưa là muốn tới quảng trường đỏ mà để xếp hàng vô coi những cái địa điểm xung quanh là nhiều khi phải xếp hàng rất lâu, 1 tiếng 2 tiếng. Nhưng mà hiện tại thì không cần phải xếp hàng nữa, tại vì vấn đề về chính trị và về chiến sự nữa, cho nên là khách du lịch phương Tây không có tới Nga nữa, nên là thành ra là vắng khách du lịch. Và kể cả những mặt hàng xa xỉ của châu Âu, của Mỹ thì cũng hầu như bị người dân Nga tẩy chay luôn mọi người, cho nên là cũng không có bán chạy ở đây như xưa nữa. Mọi người sẽ nhìn thấy ở trong Gum này những cái dãy bán hàng rất giống như cái dãy truyền thống ở trên đường phố. Trung tâm thương mại Gum này được xây dựng vào cuối những năm 1800, cuối thế kỷ 18. Và hồi xưa nó được gọi là cái dãy nhà bán đồ thượng hạng dành cho giới nhà giàu vô đây mua. Có cái cổng mái vòm rất đặc trưng, mọi người thấy cái mái vòm đặc trưng và trải dài. Rất nhiều những cửa hàng bán đồ cao cấp. Nhưng mà có một thời gian từ khoảng 1930 tới 1950, Khoa nhớ không lầm là vậy, chính quyền sở tại người ta ngăn ra để mà làm những cái căn hộ tập thể trên đây cho người sống trong này. Nhưng mà sau đó thì đã được trả lại và trở lại thành một cái trung tâm thương mại bán đồ cao cấp như bây giờ. Ở trong đây có rất nhiều những cái mặt hàng xa xỉ, những cửa hàng bán đồ hiệu, những cái nơi bán quần áo, và đặc biệt là có một món đặc sản rất ngon. Mọi người đoán thử coi đó là đặc sản gì? Một món đặc sản mà hồi nãy lúc mà Khoai đi vô cổng mọi người đã nhìn thấy. Tất cả những cái cổng ra vô của Gum đều có một cái xe để mà bán cái đặc sản đó chặn ngay cửa. Đặc sản đó bắt đầu bằng chữ K, lạnh, ăn béo béo thơm thơm.
Và đáp án của chúng ta, đặc sản của Gum chính là kem mọi người. Chúng ta sẽ đi kiếm kem mà ăn thôi mọi người. One vanilla. Yeah. Rồi mọi người sẽ thấy cô lấy một cây kem khoai kêu vani nha. Spasibo. Yeah. Wow, cái kem dễ thương lắm, nó cục cục nè. Nó cục cái đít mất tiêu nó bằng. Người ta múc sẵn rồi người ta để tủ lạnh thôi. Sau này ăn thì cô cầm nguyên cái cây kem này, cô đưa cho mình luôn chứ không có phải múc cái viên kem mới gì hết. Hình như mưa dột ngay đây xưa. Có một cái chỗ mưa dột nên là đứng né qua chứ không là bị mưa dính. Giờ Khoa sẽ cắn thử miếng đầu tiên. Khoa ăn trước một cây, cây của Su mua sau để mua trước sợ nó chảy mất. Dẻo, thơm sữa bò, mùi vani thoang thoảng chung với mùi sữa bò mà mùi sữa bò đậm hơn vani luôn. Nó bọng ở trong. Ở trong chính là một cái lỗ bọng. Không biết mấy cái kem khác có bọng như vậy không? Nhưng mà kem này dẻo, không quá ngọt mọi người. Và béo. Sau khi mà Khoai mua mở hàng thì tiệm của cô đã bắt đầu có 1, 2, 3, 4 người đang xếp hàng mua kem. Quá hay luôn. Bởi vậy hôm bữa mình đã mở hàng kem ở bên Hồng Kông một lần thành công, và hôm nay mình lại mở hàng ở bên Nga cũng thành công tiếp. Khoai bị lỗ mọi người, cái kem của con Su không có bọng miếng nào luôn, kín mít. Khi mà mình đi tới đây thì cái cửa nó sẽ tự động xoay mọi người, còn bình thường nó sẽ đứng yên. Rồi Khoai đã đi được qua phía bên đây của Gum và Khoai sẽ quẹo phải để nhìn ngắm cái phần bên này của quảng trường đỏ. Người ta sẽ chặn nguyên một cái dãy dài luôn. Và Gum á, mọi người sẽ tưởng tượng nha, quảng trường đỏ ở đây và Gum nó sẽ là mặt tiền của Gum, nó sẽ áp sát cái quảng trường đỏ luôn. Cho nên đó là người ta chặn đầu kia, mình muốn qua bên đầu đây thì mình sẽ đi vô trong lòng của Gum rồi mình quẹo qua là mình lại nhìn thấy một phần còn lại của quảng trường đỏ nữa. Cũng giống như bên kia thôi, người ta chặn đường. Những cái biểu tượng rất quen thuộc của nước Nga không đang xuất hiện trước mặt chúng ta, chỉ có điều chúng ta không thể tới gần thôi. Dù không tham quan được quảng trường đỏ nhưng mà không sao, Khoai sẽ đứng ở ngoài hàng rào này để giới thiệu với mọi người sơ sơ về nơi đây. Mọi người sẽ nhìn thấy tên gọi người ta hay gọi là quảng trường đỏ, nhưng mà Khoai nghĩ là sẽ có nhiều người hiểu lầm á, là nhìn thấy cái màu đỏ của cái bức tường Kremlin thì mình nghĩ đây là quảng trường đỏ. Nhưng mà theo người Nga và theo như Khoai tìm hiểu á, từ quảng trường đỏ ở đây chính là một cái cách đọc đồng âm của chữ tự đẹp ở trong tiếng Nga. Phía bên đây là bức tường Kremlin màu đỏ rất là nổi tiếng rồi. Và ở phía dưới này một cái tòa thánh đặc biệt, nhìn giống như mấy củ hành nhỏ nhỏ. Tòa thánh này có tới 9 cái, gọi là 9 cái củ hành như vậy. Mọi người sẽ nhìn thấy 9 cái mái vòm hình củ hành nhọn nhọn kết nối với nhau bằng những cái hành lang nhỏ nhỏ. Và tòa thánh tên là Vasilia, tòa thánh Vasilia. Phải đọc không đúng đâu, tại vì cái tiếng theo đúng của người Nga thì phải đọc giống vậy nè. Vasilia. Tòa thánh này cùng tên với lại một vị khờ thánh. Tòa thánh này được xây năm 1555 mọi người, cho tới khoảng thời gian 1561. Và trong khoảng thời gian đó thì ở phía bên cạnh mọi người sẽ thấy có một cái nhà nguyện mái nhọn nhọn lên được xây sau. Nơi đó là nơi an táng thi hài của vị khờ thánh Vasilia. Sau đó người dân ở đây mới dùng tên của vị khờ thánh đó đặt tên cho cái tòa thánh này luôn. Và đây được coi như là chứng nhân lịch sử của nguyên một cái quảng trường đỏ này mọi người. Vì sao gọi là chứng nhân lịch sử? Vì được xây dựng từ năm 1555 tới bây giờ là 400-500 năm rồi, chứng kiến toàn bộ lịch sử của nơi đây. Và tòa thánh này đã từng bị rất nhiều lần thoát trước cái nguy cơ bị xóa sổ. Giống như hồi xưa là Khoai nhớ đọc là vào đâu đó năm bao nhiêu ta? Năm 1812 khi mà Napoleon đánh chiếm Nga thì lúc đó là Napoleon mới đến đây biến cái nơi này thành chuồng ngựa. Xong rồi nơi này cũng vượt qua được cái việc cháy, sự cố cháy của Moscow thời đó đứng vững. Rồi sau cái thời mà Napoleon quay về lại Paris á, cảm thấy là kiểu kết thúc tháo chạy về lại Paris á, thì ổng lại thấy cái kiến trúc này đẹp quá và ổng muốn mang cái này về Paris. Nhưng mà lúc đó vì không thể nào mà di dời được cái kiến trúc này về lại Paris nên là quyết định là Napoleon cho
gài bơm để mà nổ toàn bộ cái khu vực này. Cái này là truyền thuyết và người ta đang cái gọi là giai thoại nha mọi người, nên là Khoai đang kể lại dựa vào những gì mà Khoai tìm hiểu được, thì người ta mới tương truyền nói là lúc mà đã kích nổ hết rồi, nhưng mà lúc đó ở nơi đây có một trận mưa lớn và làm dập tắt hết những cái ngòi nổ, khiến cho cái vụ nổ không thành công, nên là cái tòa thánh này đã vững vàng vượt qua được cái sự cố đó. Xong rồi sau đó khoảng một thế kỷ luôn, khi mà người ta quy hoạch lại nguyên cái quảng trường đỏ này, thì người ta nói là sẽ phá dỡ tòa nhà sau này để cho nó chống cả cái quảng trường đỏ luôn. Nhưng mà may mắn làm sao trên cái bản quy hoạch đó, cái người quyết định người ta nói là phải giữ lại công trình kiến trúc đặc biệt này, nên là nó đã vượt qua thêm một lần nữa, chứ xém tí nữa là bị đề xuất ủi bỏ rồi mọi người. Qua rất là nhiều thăng trầm biến cố, từ năm 1555 tới bây giờ vẫn còn đứng vững và trở thành một biểu tượng của nước Nga. Một công trình nhỏ thôi, nhưng mà kiến trúc rất độc đáo, rất nhiều màu sắc, vẫn đứng vững ở phía cuối quảng trường đỏ. Một ngày nào đó khi mà quảng trường đỏ mở cửa trở lại và trời nắng đẹp, Khoai nghĩ là Khoai sẽ quay trở lại đây để mà mình có thể đi dạo xung quanh đây, thăm tất cả những cái công trình nơi này. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau tới một cái chỗ ăn tối đặc biệt, một nơi mà Khoai nghĩ mọi người sẽ thấy bất ngờ vì nó hơi khác với những gì mà chúng ta nghĩ về người Nga hồi xưa giờ. Một quán ăn rất là nổi loạn và không dành cho những người dưới 18 tuổi. Chào buổi tối bà con cô bác mình. Khoai vừa mới đi xong 2 chuyến tàu điện và đã đến được một nơi để mà chúng ta ăn tối. Và quán ăn mà chúng ta sẽ ăn tối nay rất đặc biệt, gồm có kim chích, còng tay, bác sĩ tâm thần, thằng hề trong rạp xiếc. Nói chung là đầy đủ những thứ hài hước khùng điên nhất trên thế giới này gom lại trong cái quán này. Bên tay trái của Khoai mọi người sẽ thấy một cái quán rất là màu sắc, rất là màu mè, rất là nhiều đèn led lè loẹt, màu hồng, màu xanh lá cây, màu vàng, màu đỏ, màu cam. Hi. Бронировали? I'm sorry, I cannot understand. Резерв? Dinner. Вдвоем? Two, yes. This one. Присаживайтесь сюда. Спасибо. Rồi đây hai xu. Yes. Hi. Hi. Yeah. How much person? Sorry. Person. Yes, two person, two people. Здесь бронь есть у меня? Sit down. Нет, no, this is reservation. Любое место делай. Да, все, easy. 11. Have a nice time, bro. Yeah, thank you so much. Here, two person here. Спасибо. Chúng ta không còn lựa chọn nào khác mọi người ơi, vì mấy cái bàn lạ lạ đẹp đẹp ở trong đã có chỗ rồi, có người đặt rồi, nên ngồi ở đây cũng được, không sao hết. Phải nghĩ là ở đây cũng là một chỗ ngồi hay vì mình có thể nhìn bao quát được khắp nơi. Wow. Hôm nay Khoai mặc đồ hơi bị khùng tại vì trời mưa quá nên Khoai khoác đồ từ lúc chứ. Ở đây á không có một nguyên tắc phục vụ nào hết, mọi thứ nó sẽ phá vỡ mọi nguyên tắc của mọi người. Mọi người có thể bị đối xử giống như một tù nhân, mọi người có thể bị đối xử giống như một bệnh nhân tâm thần, hay là một người trong một cái trại nào đó. Ở đây mọi người sẽ nhìn thấy thiết kế như vậy, được chia thành 7 khu khác nhau. Có cái khu bên kia là bệnh viện, cái khu mà có mấy cái song sắt là trại giam, hoặc là có Spasibo. Thôi bây giờ mình cứ kêu đồ ăn đi rồi Khoai sẽ giới thiệu kỹ hơn nha. Question me. Yeah. Give me. Give you? Give me. Yeah, give you. Yeah. So, hello guys. Как в Казахстане, там, наверное, отдают. This is a restaurant кусочки. Hello. Hi.
Hello. How are you? Do you like it? Yes. Yes. So like it. Yeah. Yeah. Continue. This is my first time come here. Yeah. Everson. Everson, what is that? Yes. My name is Bijo. His name, how was it? Khoai lang thang. My name. Valentine. My name is Bijo Valentine. Hello. Nice to meet you. Yeah. Nice to meet you too. Yeah. Anh chủ tiệm mọi người, trời ơi, khoai bị đơ theo ảnh luôn. Nhưng mà dễ thương. Nói chung là mọi người nếu mà muốn một cái nơi nào đó mà hơi điên loạn một xíu, hơi bất cần một xíu, hơi thoải mái một xíu thì hãy tới đây. Và cũng xin cảnh báo là chỗ này Khoai nghĩ sẽ không phù hợp với những ai mà nhỏ hơn 18 tuổi. Tại vì dù là vui thiệt nhưng mà Khoai thấy cũng có mấy cái giỡn kiểu hơi người lớn chút. 5 giây nữa clip của chúng ta sẽ có một cảnh nóng bị che mờ. Ai con nít nhớ nhắm mắt lại nha. Trời ơi. Yeah. Поехали! Должна быть очень активная головка в Москве. Жень, головкой работай, пожалуйста. Руки вперед делаем. Алло! Подружка, руки вперед, только пальцы. Пальцы активные, очень активные. Опа! Опа! Зайка, опа! Опа! Я не слышу. Аня, активнее бедра работают. Опа! Молодец. Опа! Опа! Аня, вам взад. Đi luôn. Không hiểu gì đâu. Выходим все. Ноги на ширине плеч сделали, дышим маткой. Вот эта зона активно работает, да. Девочки, здесь вдох сделала, как Дайсон всосала, здесь задержала и выбросила. Оказывайте. Сосите. Всасывайте. Ладно, похлопали друг другу. У вас 5 минут перерыва, потом дышать. Tự nhiên cái bị kéo ra ngoài đường đứng luôn mọi người. Cảm giác ở đây á, thứ nhất là ở Nga, ở nước ngoài á, không ai biết mình là ai hết. Mình nhảy, mình làm mấy trò này nọ đỡ mắc cỡ hơn. Mọi người thấy hồi nãy có cái nhà giam không? Nếu mà muốn đi vô trong đó ngồi thì phải đặt bàn trước vài ngày á. Tại Khoai tới quán này bất chợt quá nên là không có kịp đặt bàn. Thành ra là phải ngồi ở đây. Và giờ chúng ta sẽ kêu đồ ăn thôi, nãy giờ chưa kịp kêu đồ ăn nữa. Món thịt nướng ở đây thì sẽ được treo lên mấy cái cây này. Cái cây này sẽ tưởng tượng giống như là mấy cái giá mà người ta gọi là để treo tù nhân lên đó mọi người. Thì bây giờ người ta sáng chế thành cái đồ treo thịt. Ở đây nó có mấy cái món giống như tạc ta nè, cái thịt bò tạc ta để trong một cái xẻng xúc đất. Còn ở đây salad có thêm nguyên cái ống chích nữa nè mọi người, nguyên cái ống chích đâm xuống. Món này nhìn cũng hay. Còn này đựng nguyên cái đồ ăn trong xô luôn. Can I order? Yep. Белый цыпленок табака покажет. Tabaka chicken. Yeah. Súp không xô? Dạ, súp đỏ Yeah. gì đúng không? Борщ. Борщ. Молодец. And salad with this. Yes. И цыпленок. Спасибо. Wow. Up. Yes. Yep. Ам-ам. Yeah. Сильнее. Yeah. Trời. Phô mai thôi mọi người, xong rồi cải rocket ở dưới, sốt được để trong cái kim tiêm. Có một lớp thịt bò sống mọi người. Xong ở phía trong là khoai không rõ là gì nữa. Cái lớp ở trong nó giống như một cái trái đào ngâm đó mọi người. Chua chua. Còn lớp thịt bên ngoài cũng kiểu là thịt xông khói rồi chứ không phải là thịt sống 100%. Спасибо. Đây, một cái loại súp đặc biệt của người Nga.
Mọi người sẽ nhìn thấy nè, nó có màu đỏ như máu. Một loại củ mà rất quen thuộc của người Nga đó chính là củ dền. Mình sẽ bỏ một ít súp này vô mọi người, rồi trộn lên. Cái vị củ dền rất là thanh mát luôn. Súp sẽ có hơi vị chua chua nhẹ và kiểu có vị ngọt thịt từ nước hầm xương. Cái mùi của cái rau mà ngò ở trên, cái ngò tây ở trên á, nó thơm thơm theo cái kiểu mà ai mà quen thì ăn được, ai không quen thì sẽ thấy nó hơi hắc. Cái đây cũng là một trong những cái loại rau cơ bản của người Nga. Người Nga sẽ có 3 loại rau nêm nhiều nhất mà Khoai thấy, đó chính là hành lá, rau thì là và cái rau này. Là 3 cái loại đó là trong mấy món súp nó sẽ được thay phiên nhau hoặc kết hợp cùng với nhau. Cảm thấy á, trời lạnh ăn cái súp này ấm bụng và có vị chua chua kích thích. Oh. Спасибо. Пожалуйста. Петух. Ở phía dưới này Khoai thấy có một xíu bánh mì dẹp và cà chua và một cái loại sốt cũng giống là làm từ cà chua luôn. Mình sẽ đem tù nhân gỡ xuống. Ui, gà nướng thơm phức nha. Không kìm lòng được, đang diễn dang lạnh lùng. Đây là gà chiên mọi người. Wow, cái sốt cà chua này chua chua, ngọt ngọt. Mà con gà chiên này á thì Khoai thấy là người ta có ướp một xíu muối rồi người ta chiên lên thôi. Kiểu một con gà nhỏ nhỏ ướp muối rồi chiên đơn giản. Nhưng mà chấm cho cái sốt cà này rất là tươi mới luôn. Đại cà này là cà tươi chứ không phải là tương cà. Ăn nó vừa cái thứ vị giác nó không bị ngán, nó át đi cái vị gà chiên. Nhưng mà vẫn nhớ gà ta thả vườn ở Việt Nam mình quá chừng. Спасибо. Mọi người thấy khói bốc không? Ở dưới có 2 cục than và nó có khói để nhìn cho mờ ảo thôi. Cái gì vậy bà nội? Giống như tổ chức sinh nhật vậy, bạn để một cái bánh xong rồi để cái đèn cày lên trên, xong rồi mọi người ra chúc mừng lẫn nhau, dễ thương quá. Thường mềm luôn, mọi người có thể thấy thịt nó còn đỏ mọng ở trong nè. Cái mà sốt BBQ bên ngoài, xong rồi có một xíu mùi bay lít, đá nguyệt quế, nướng lâu cho nó mềm và nó ám cái mùi khói vô nữa. Quán buổi tối này thì cho Khoai rất là nhiều cảm xúc khác nhau. Vui có này, đồ ăn cũng ngon hơn mức mà Khoai mong đợi. Giá cả cũng hợp lý, không gian dễ thương. Спасибо! Spasiba! Thank you, how is Vietnamese? Thank you. Cảm ơn! Cảm ơn! Gaman! Cảm ơn! Gaman! Spasiba! Spasiba! Thank you very tonight. much, guys. Thank Yeah. you. Have a nice time. Have a nice time. Bye. Dễ thương quá. Rồi bây giờ mình về ngủ thôi mọi người, 11 giờ khuya rồi. Và cuối cùng thì hơn 1 tiếng đồng hồ đã trôi qua và cảm ơn bà con cô bác mình đã coi tới đây. Hẹn gặp lại bà con cô bác mình trong hành trình du lịch ẩm thực vòng quanh thế giới cùng Khoai lang thang nha. Mà nghe nói sắp tới chắc là Khoai sẽ đi châu Âu á, mướn cái xe xong chạy vòng vòng. Tự nhiên nghĩ tới là thấy thích rồi. Hẹn gặp lại nha.